Bài thơ Lời Nhắn Gửi, tác giả Nguyễn Hữu Đăng Khoa, diễn ngâm Mạnh Hùng. Các anh chị một thời tuổi trẻ hiến dâng mình đất mẹ Việt Nam, giữ Giang Sơn được vẹn toàn, tự hào dòng máu cháu con Lạc Hồng. Những người vợ xa chồng biển biệt, những người con chưa biết mặt cha, quê hương héo hắt mẹ già, ngày đêm trông ngóng phương xa, con về. Vì tổ quốc con đi chiến đấu, vì nhân dân yêu dấu mẹ ơi, ở đâu cũng thắm tình người, nơi con ngã xuống cũng trời quê. Con cũng biết máu xương con đã nhuộm hồng thêm trang sử vẻ vang, tên con ghi khắc bảng vàng, gia đình bè bạn xóm làng yêu thương. Để giữ vững biên cương đất nước, bao anh hùng tiếp bước cha ông, đời đời tổ quốc ghi công, các anh luôn ở trong lòng nhân dân.